Đây là Đức. Đây là một trong những quốc gia giàu nhất tại châu Âu. Thu nhập của người dân thì cao, công nghiệp thì mạnh. Xe của các hãng nổi tiếng chạy đầy đường. Thậm chí là người nước ngoài nhìn thấy xe Đức cũng phải thòm thèm. Người Đức nổi tiếng tiết kiệm và tính toán rất kỹ chuyện tiền bạc. Thế nhưng hơn một nửa dân số Đức lại đang sống trong nhà thuê. Có những người 30 tuổi thuê nhà, 40 tuổi thuê, 50 tuổi vẫn thuê. Thậm chí về hưu rồi vẫn ở đúng căn hộ đã thuê sống hàng chục năm. Nếu nhìn bằng suy nghĩ quen thuộc của nhiều người Việt Nam, điều này rất là khó hiểu. Ở Việt Nam, rất nhiều người coi việc có một căn nhà, có một ngôi nhà là một trong những mục tiêu lớn nhất trong cuộc đời của mình. Có việc làm rồi thì tiết kiệm để có tiền mua đất, có đất thì xây nhà, ở thành phố thì mua chung cư, chưa đủ tiền thì vay ngân hàng. Người ta thường nói là an cư rồi mới lạc nghiệp, một tư tưởng đã ăn sâu vào suy nghĩ của người Việt Nam và người Á Đông. Nhưng ở Đức câu chuyện lại rất khác. Không phải người Đức không thích có nhà riêng, cũng không phải họ nghèo đến mức không mua nổi nhà, mà đơn giản là với rất nhiều người Đức, thuê nhà cả đời hoàn toàn không phải là một chuyện đáng xấu hổ hay bất thường. Họ chấp nhận thuê nhà cả đời như vậy một cách rất bình thường. Và đằng sau điều này là cả một series về lịch sử, luật pháp, tiền bạc và cách người Đức nhìn nhận về cuộc sống. Nói đến chữ thuê thì đầu tiên cần phải hiểu khái niệm thuê nhà ở Đức rất khác với hình dung của nhiều người Việt Nam. Ở Việt Nam khi nghe đến thuê nhà hoặc là nhà thuê, nhiều người nghĩ ngay đến một nơi ở tạm, ở một vài năm, thậm chí một vài tháng thì lại chuyển đi. Sinh viên thuê phòng một vài tháng, người mới đi làm thì thuê chung cư ở một vài năm. Vợ chồng trẻ thuê nhà để dành tiền, khi nào có tiền thì mua. Sau đó mục tiêu cuối cùng vẫn là mua một căn nhà riêng của mình. Nhưng tại Đức, thuê nhà sẽ là một lựa chọn lâu dài. Tại sao lại như thế nhỉ? Một gia đình có thể thuê một căn hộ trong vòng 10 năm, 20 năm, thậm chí là 30 năm. Con cái sinh ra lớn lên trong cái căn nhà đó, bố mẹ về hưu vẫn sống ở đó. Hàng xóm xung quanh cũng có thể là những người cũng thuê nhà lâu năm giống như vậy. Điều quan trọng là người thuê tại Đức được luật pháp bảo vệ rất mạnh. Chủ nhà không thể thích thì tăng giá, chán thì lấy lại nhà. Hôm nay tôi sẽ lấy lại nhà. Nếu người thuê tuân thủ hợp đồng, trả tiền đầy đủ và không gây ra vấn đề nghiêm trọng, việc chủ nhà đơn phương đuổi họ đi không hề đơn giản. Vì vậy người thuê có cảm giác ổn định hơn rất nhiều. Họ không sống trong tâm trạng năm nay thuê ở đây nhưng năm sau có thể phải xách vali chuyển đi, đơn giản bởi vì chủ nhà muốn tăng giá. Nếu thuê nhà mà lúc nào cũng bất an, người ta sẽ cố mua nhà. Nhưng nếu thuê nhà mà vẫn có thể sống ổn định hàng chục năm, áp lực phải mua nhà sẽ giảm đi rất nhiều. Giờ hãy thử là một người chủ nhà. Thì một lý do nữa khiến Đức dám thuê nhà lâu dài bởi vì giá thuê được quản lý tương đối chặt. Tất nhiên, tiền thuê nhà ở Đức vẫn có thể tăng. Nhưng chủ nhà không thể sáng ngủ dậy rồi nói: hãy chuẩn bị nhá, tháng sau tôi tăng thêm 50% tiền thuê. Pháp luật Đức có nhiều quy định giới hạn việc tăng giá. Ở nhiều trường hợp, tiền thuê phải dựa vào mặt bằng giá của cả khu vực. Tức là nếu một căn hộ cùng loại trong khu phố đang thuê khoảng 1.000 euro mỗi tháng, đây là một ví dụ thôi, thì chủ nhà rất khó tự nhiên đòi lên 2.000 euro hoặc 1.500 euro. Tại những khu vực thiếu nhà nghiêm trọng, Đức còn có các quy định mạnh hơn để hạn chế chủ nhà tăng giá thuê quá nhanh. Hãy thử hình dung như thế này. Một người đang thuê một căn hộ đẹp, gần nơi làm việc, con cái học gần đó, siêu thị cách vài phút đi bộ rất là tiện, họ đã quen với hàng xóm. Nếu chủ nhà có thể tùy ý tăng tiền thuê, người này sẽ rất lo. Nhưng nếu luật pháp giữ giá thuê trong một khoảng thời gian tương đối kiểm soát được, thì họ sẽ nghĩ: bây giờ tôi đang sống ổn ở đây, vậy tại sao phải vay hàng trăm nghìn euro chỉ để mua một cái nhà, rồi cũng sống ở đâu đó. Chính vì vậy, ở Đức, thuê nhà không nhất thiết là một lựa chọn kém an toàn hơn là mua nhà. Còn nếu muốn mua nhà thì sao? Mua nhà ở Đức cũng không hề đơn giản đâu. Giả sử bạn muốn mua một căn hộ 400.000 euro. 400.000 euro đã là rất nhiều tiền. Bạn nào quy đổi hộ mình ra tiền Việt và bình luận ở phía dưới được không? Nhưng mà chưa hết. Bạn còn phải trả thuế chuyển nhượng bất động sản, có tiền công chứng, có tiền đăng ký tài sản. Trong một số trường hợp còn có phí môi giới. Cộng tất cả những khoản này lại, số tiền phát sinh có thể lên đến hàng chục ngàn euro. Chính vì thế, mua nhà chỉ thực sự hợp lý nếu bạn định ở cái chỗ đó rất là lâu và có nhiều tiền. Còn nếu mua hôm nay, 5 năm sau lại phải bán lại để chuyển sang thành phố khác, những khoản chi phí ban đầu sẽ trở thành gánh nặng rất lớn. Và người Đức không muốn cái điều này. Nó cũng liên quan đến cái văn hóa tiêu tiền của nước Đức. Thì người Đức thường không muốn vay quá sức. Chúng ta gọi là văn hóa tài chính. Văn hóa tài chính của Đức đóng vai trò quan trọng. Người Đức là một trong những dân tộc nổi tiếng thận trọng nhất trên thế giới. Họ thường không thích vay tiền quá nhiều chỉ để chứng minh là mình mua được cái nhà này và mình giàu. Một gia đình có thu nhập tốt vẫn có thể nghĩ đơn giản như thế này: chúng tôi đang thuê căn nhà này với mức giá hợp lý, tại sao phải vay ngân hàng vài trăm nghìn euro?
Bởi khi mua nhà, mỗi tháng không chỉ có tiền trả nợ, lại còn tiền lãi, tiền sửa chữa, tiền bảo trì, thuế và nhiều chi phí khác. Vì thế một số người Đức chọn cách thực dụng hơn. Thôi cứ thuê nhà đi, số tiền còn lại đem tiết kiệm hoặc là đầu tư. Với họ, sở hữu nhà không phải lúc nào cũng là cách duy nhất để tích lũy tài sản. Họ còn có nhiều kênh để tích lũy và đầu tư tài sản khác. Và cái khác biệt về văn hóa mới là cái yếu tố theo đánh giá của mình là quan trọng nhất để xác định việc là người Đức giàu nhưng vẫn xác định thuê nhà cả đời, còn người Việt Nam nghèo vẫn cố phải mua nhà. Ở nhiều nước châu Á, đặc biệt là ở Việt Nam, Trung Quốc hay Hàn Quốc, nhà mang ý nghĩa rất lớn. Một người giả sử như đàn ông ngoài 30 tuổi mà chưa có nhà, nhiều khi lại bị hỏi, thế thì bao giờ mới mua nhà? Một cái chàng trai chuẩn bị lấy vợ có thể cảm thấy là phải có nhà thì mới yên tâm mà lấy vợ. Cha mẹ cũng thường muốn con cái mua được nhà cho nó thoải mái. Thì ngôi nhà ở đây không chỉ là tài sản, nó còn là biểu tượng của sự ổn định. Nhưng ở Đức, quan niệm này nó hơi khác và nhẹ nhàng hơn nhiều. Người ta đánh giá chất lượng cuộc sống bằng nhiều yếu tố khác chứ không phải là việc sở hữu một cái bất động sản. Ví dụ như ở Đức người ta sẽ đánh giá là thu nhập có ổn định không, công việc có tốt không, có đủ tiền để nghỉ hưu hay không, gia đình có sống thoải mái hay không, có thời gian để đi du lịch hay không, tiết kiệm được bằng nào rồi, chứ không nhất thiết phải đặt ra những câu hỏi đại loại như nhà này thì đứng tên ai. Và chính cái tâm lý xã hội này khiến Đức không bị áp lực mua bất động sản bằng mọi giá. Và họ nhìn bất động sản rất khác. Ở Việt Nam, có những giai đoạn người dân nhìn nhà đất như một tài sản gần như chắc chắn tăng giá, cứ mua đi kiểu gì cũng tăng. Người ta mua đất vì sợ vài năm nữa giá tăng không mua được. Người đẻ chứ đất có đẻ đâu. Người này thấy hàng xóm mua thì cũng muốn mua, người kia thấy giá tăng thì cũng vay tiền để mua. Từ đó mới hình thành tâm lý không mua nhà hôm nay thì sau này không mua nổi đâu. Ở Đức thì cái tâm lý đầu cơ nhà đất nhìn chung không mạnh đến mức như vậy trong nhiều giai đoạn lịch sử. Và người Đức thuê nhà cũng vì một lý do lịch sử. Thì hãy quay trở lại Thế chiến thứ hai. Năm 1945, nước Đức bị tàn phá khủng khiếp và chúng ta biết rằng họ là nước thất bại trong Thế chiến thứ hai. Nhiều thành phố bị bom phá hủy, hàng triệu người thiếu nhà. Chính phủ Đức sau chiến tranh đối mặt với một bài toán rất lớn: làm sao xây thật nhiều nhà trong thời gian ngắn. Giải pháp là phát triển mạnh hệ thống nhà cho thuê, bởi vì bây giờ xây thì chắc chắn là không kịp với cái số lượng người đang trực trở như vậy. Nhà nước hỗ trợ xây nhà, các công ty xây dựng nhà thuê, các hợp tác xã nhà ở phát triển, chính quyền địa phương cũng tham gia. Thay vì cố biến tất cả người dân thành những người sở hữu nhà, cầm chắc cái tấm bìa đỏ trong tay, Đức tạo ra một thị trường thuê nhà rất lớn. Từ đó thuê nhà trở thành một phần rất là bình thường của xã hội. Qua nhiều thế hệ, người Đức không còn nhìn nhận việc thuê nhà như một giải pháp tạm thời nữa. Nó đơn giản chỉ là một cách sống, mà ai cũng sống như vậy, mình sống như vậy thì thấy rất là bình thường. Một lợi ích nữa đó là sự linh hoạt. Đức có nhiều trung tâm kinh tế, đó là lý do với những người trẻ, đặc biệt là những người có công việc dễ thay đổi địa điểm, thôi cứ thuê nhà cho nó sướng, địa điểm thì lại linh hoạt, thích ở đâu thì ở cho nó vui. Tuy nhiên, cũng cần nói rõ một điều, thuê nhà ở Đức ngày nay không hề dễ chịu như nhiều người tưởng tượng, đặc biệt tại các thành phố lớn, không phải thích thì thuê mà thuê thì rẻ. Có những căn hộ vừa đăng lên đã có hàng chục, thậm chí hàng trăm người hỏi thuê. Người trẻ tại các thành phố lớn của nước Đức vẫn than phiền về tiền nhà. Vì thế không nên hiểu rằng người Đức thuê nhà vì giá thuê nhà cực rẻ. Hoàn toàn không phải là như vậy. Lý do đúng hơn là dù tiền thuê có thể cao, hệ thống thuê nhà ở Đức vẫn đủ ổn định để người dân xem đây là một lựa chọn lâu dài và hợp lý. Cũng đừng hiểu rằng người Đức ai cũng ghét mua nhà. Khi lập gia đình, có con và xác định ở lâu tại một khu vực, nhiều người Đức vẫn muốn mua nhà, đặc biệt tại các thị trấn nhỏ hoặc ở những vùng ngoại ô, nhà riêng rất là phổ biến. Nhưng điểm khác biệt nằm ở chỗ họ không xem chuyện mua nhà là chuyện bắt buộc. Nếu mua có lợi thì mua, nếu thuê hợp lý hơn thì tiếp tục thuê. Người Đức rất thực dụng như vậy. Cảm ơn. Bạn nghĩ sao về quan điểm này? Nếu bạn là một người ở Đức mà bây giờ thuê nhà mà tiện như vậy, hay là bạn cố gắng để mua nhà, hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.